Nhà văn dịch giả. Ngày 5 tháng 8, khi hàng triệu người bị cuốn vào ma lực, were drawn into the irresistible pull của một cuộc livestream đình đám, a highly publicized livestream, tôi chú ý đến một thông tin khác. I paid attention to another piece of information. Đại biểu Quốc hội Nguyễn Minh Đức đề xuất bổ sung không gian mạng, proposed adding cyberspace vào phạm vi điều chỉnh của luật hòa giải ở cơ sở, sửa đổi to the scope of the revised law on grassroots mediation, với lập luận rằng nhiều vụ bạo lực học đường ngày nay, many cases of school violence today, không bắt đầu từ sân trường, mà bắt đầu từ những mâu thuẫn trên mạng. Do not begin in the schoolyard, but with conflicts online, rồi chuyển thành những cuộc hẹn giải quyết bằng nắm đấm ngoài đời, before turning into appointments to settle matters with fists in real life. Đề xuất không còn mang tính kỹ thuật. The proposal is no longer merely technical, mà dường như đang chạm tới một sự biến chuyển rất căn bản của đời sống hiện đại, but seems to touch upon a fundamental transformation in modern life. Nhiều xung đột của con người không sinh ra từ va đụng ngoài đời nữa. Many human conflicts from real life encounters. Chúng âm ỉ trong những dòng bình luận, đoạn chat. They smolder comment threads and chat messages, những video ngắn, những cuộc livestream kéo dài nhiều giờ, short videos and live streams lasting for hours, rồi trở thành cái cớ cho sự đe dọa hành hung, and then become pretexts for threatened assaults, thậm chí là án mạng, even murder. Không gian tưởng như ảo của Internet, the seemingly virtual space of the Internet khiến con người bạo miệng hơn, makes people more verbally aggressive. Tôi đã tai nghe, mắt đọc thấy những điều tục tĩu nhất, cay độc nhất. I have heard and read some of the most obscene and vicious things, được thốt ra với sự bình thản đáng kinh ngạc, uttered with astonishing composure. Điều khiến tôi băn khoăn, what troubles me, không phải là con người có thể nổi giận, is not that people can become angry. Con người từ ngàn đời này vẫn luôn nổi giận. Human beings have always become angry throughout history. Vấn đề là ngày càng ít người cảm thấy cần phải kiềm chế cơn giận ấy. The problem is that fewer and fewer people feel the need to restrain that anger. Nếu chỉ nhìn vào bề mặt, if we look only at the surface, đó đơn giản là những cuộc tranh luận phân định ai đúng, ai sai. They are simply arguments over who is right and who is wrong. Nhưng tôi không tin như vậy, but I do not believe that is all. Rất nhiều cuộc tranh luận trên mạng, many arguments online, không còn là cuộc tìm kiếm sự thật, are no longer a search for truth. Chúng là những nỗ lực để chứng minh rằng tôi đúng. They are attempts to prove that I am right. Rồi dần dần, chúng nhằm để chứng minh tôi tốt. Gradually, they become attempts to prove that I am good. Dưới những lời kết tội, những cuộc công kích và những màn phẫn nộ tập thể, accusations, attacks and displays of collective outrage là nỗi bất an, sợ mình không đủ đúng, không đủ tốt, không đủ giá trị. The fear of not being right enough, good enough or worthy enough, hoặc không được tôn trọng trong mắt người khác, or of not being respected in the eyes of others. Nhà tâm thần học Carl Jung gọi cái bóng, Carl Jung called the shadow, là phần nhân cách chứa những điều ta không muốn thừa nhận của bản thân, the part of the personality that contains what we do not want to acknowledge about ourselves. Khi không thừa nhận phần này, when we refuse to acknowledge this part, con người thường có xu hướng gán cho người khác. We tend to project it onto others. Vì vậy, có người luôn nhìn thấy sự giả dối ở người khác. Thus, some people constantly see dishonesty in others, nhưng không nhận ra những giả dối của chính mình, without recognizing their own dishonesty. Có người quá vội vã phán xét người khác về đạo đức. Some are too quick to morally judge others, mà không tự hỏi liệu phản ứng mạnh mẽ ấy, without asking whether that intense reaction có phản ánh một xung đột nội tâm bản thể chưa được giải quyết hay không, reflects an unresolved inner conflict within themselves. Mạng xã hội không tạo ra cái bóng. Social media does not create, nhưng nó khuếch đại, but it amplifies it. Thuật toán không sinh ra sự thù ghét. Algorithms do not create hatred, nhưng nó thường cho sự thù ghét, but they reward hatred. Bằng nhiều lượt xem hơn, nhiều lượt chia sẻ hơn, nhiều lời tung hô hơn, with more views, more shares and more praise. Mỗi cú nhấp chuột, mỗi bình luận, every click and every comment lại vô tình trở thành phần tâm lý inadvertently
becomes a psychological reward, khiến con người dễ lặp lại hành vi ở cấp độ cao hơn, make people more likely to repeat the behavior at a higher level. Đến một lúc nào đó, at some point, ranh giới giữa đời sống số và đời sống thật bắt đầu biến mất. The boundary between digital life and real life begins to disappear. Điều xảy ra trong thế giới số, what happens in the digital world, không còn ở lại trong thế giới số nữa, no longer remains in the digital world. Đề xuất của đại biểu Nguyễn Minh Đức, the proposal by National Assembly Delegate Nguyễn Minh Đức, khiến tôi nhớ lại quãng thời gian làm việc với người Nhật, reminded me of the time I worked with Japanese. Tôi cũng từng bất đồng với đồng nghiệp, từng mâu thuẫn với cấp trên. I too had disagreements with colleagues and conflicts with superiors, như trong mọi môi trường công sở khác, as happens in any workplace. Điều khác biệt nằm ở cách họ thiết kế cơ chế. The difference lay in how they designed mechanisms, để mâu thuẫn không phát triển thành đối đầu, to prevent conflict from developing into confrontation. Những thông điệp rất khó nói trực tiếp, messages that were difficult to communicate directly, sẽ được chuyển qua một người thứ ba, would be conveyed through a person. Những hiểu lầm được tháo gỡ bởi một đồng nghiệp trung gian, misunderstandings were resolved by an intermediary, chứ không phải bởi hai người đang xung đột, rather than by the two people in conflict. Khi còn trẻ, tôi chỉ nghĩ đơn giản rằng người Nhật thật khéo léo. When I was younger, I simply thought the Japanese were very tactful. Sau này tìm hiểu thêm, after learning more later in life, tôi mới nhận ra đó dường như là một cơ chế xã hội. I came to realize that this seemed to be a social mechanism. Đã được bồi đắp qua rất nhiều thế hệ, cultivated over many generations, trong một nền văn hóa đặc coi trọng thể diện và sự hài, within a culture that places particular importance on saving face and maintaining harmony. Người ta không chỉ giải quyết mâu thuẫn, people don't merely resolve conflicts. Người ta còn cố gắng thiết kế những khoảng đệm. They also try to create buffers, để mâu thuẫn khó có cơ hội bùng phát, so that conflicts have fewer opportunities to erupt. Chính vì vậy, tôi đồng tình với tinh thần của đề xuất. For that reason, I agree with the spirit of the proposal, mở rộng phạm vi hòa giải sang không gian mạng, to extend mediation into cyberspace. Nếu mâu thuẫn ngày nay sinh ra trên mạng, if conflicts today originate online, thì việc chỉ thiết kế cơ chế hòa giải cho thực tế ngoài đời, then designing mediation mechanisms only for the offline world, đã không còn đủ nữa, is no longer sufficient. Tuy nhiên, điều khiến tôi quan tâm hơn cả, however, what concerns me most, lại nằm ở một câu hỏi khác. Không phải có nên làm hay không, not whether it should be done, mà là làm bằng cách nào, but how it should be done. Đây mới là bài toán khó nhất của quản trị xã hội. This is the most difficult challenge. Ai sẽ là người phát hiện những mâu thuẫn đang hình thành trên không gian mạng? Who will identify conflicts that are beginning to form in cyberspace? Tiêu chí nào để phân biệt một cuộc tranh luận bình thường? What criteria can distinguish an ordinary debate với một xung đột có nguy cơ dẫn đến bạo lực, from a conflict that could lead to violence? Ai sẽ đóng vai trò người trung gian? Who will act as the mediator? Họ cần được đào tạo ra sao? How should they be trained? Làm thế nào để can thiệp sớm? How can early intervention be carried out mà vẫn bảo đảm quyền riêng tư while still protecting the, không biến cơ chế hòa giải thành một cơ chế giám sát, without turning a mediation mechanism into a surveillance? Những câu hỏi ấy quan trọng không kém việc sửa đổi bản thân điều luật. Those questions are no less important than amending the law itself. Bởi luật pháp chỉ tạo ra khung hành động, because the law merely provides a framework for action. Còn hòa giải chưa bao giờ chỉ là câu chuyện của pháp luật. Mediation has never been merely a matter of law. Nó là câu chuyện của văn hóa, của tâm lý. It is a matter of culture and psychology. Và của năng lực thiết kế những cơ chế, and of the ability to design mechanisms, giúp con người bớt ma sát với nhau, that reduce friction between people, để những vết rạn nhỏ không nứt thành rãnh sâu, so that small cracks do not widen into deep divides.